DC93 các bạn, đang cắt xa ngoài các bạn, nước không nổi. Trời cũng đang kêu vô bão Nogu gì đó các bạn, siêu bão, nên chú Cụng cắt cũng gấp luôn các bạn. Hôm nay nắng nè, ở Kiên Giang chưa có mưa. Ủa, nước lắm, nước bơm ra các bạn. Được không? Vô luôn. Rồi đó chạy cái xe giùm em ha. Trời âm u dữ lắm các bạn thấy không? Đang gieo bão. Có 5 phút. Xa quá ngoài các bạn. Nước chứ lắm nước nên chạy rất là từ các bạn, rất chậm luôn. Còn lúa kéo
nè các bạn, thì còn xanh lắm. Vô cơn bão này nữa không biết sao. Mây mịt mịt không được tốt rồi. Trời mát rự. Các bạn thấy không? Trời vừa siêu bão Nogu, Nogu nghe nói mạnh gấp rất là mạnh luôn các bạn. Từ trước đến nay 20 năm nữa đây luôn các bạn. Cái đất đó gì mấy vòng nó xong rồi.